Quán ăn mở khuya có ma hay không còn tùy vào việc dưới chân ông chủ có đồ ăn cho ma hay không, nếu chỉ có cơm mà không có món cứng thì thực khách sẽ xui xẻo nhất. Đến vào lúc nửa đêm, con ma nóng lòng muốn ra ngoài tìm người ăn thịt và rau, trong khi con ma trẻ dùng kỹ năng ma quái của mình để che đậy con ma già, anh ta nhanh chóng mang thịt và rau đến trước mặt và cảnh tượng này tình cờ bị người đàn ông có râu ở bàn bên nhìn thấy, sợ đến mức vội vàng vùi đầu vào bữa ăn. Thực khách cúi đầu phát hiện đồ ăn trên đĩa đã chuyển động. Không khỏi thấp giọng chửi rủa, tên khốn nào đã sờ đầu lợn của ta. Ma già nghe nói là ma trẻ muốn gọi chút màu cho quán ăn vô đạo đức này, liền đấm vào gáy hắn một phát. Hơn nữa, mùi hôi thối xộc thẳng vào người khiến hắn cảm thấy kỳ lạ, bọn hắn sợ đến mức vội vàng tính tiền rồi bỏ chạy. Hai con ma chưa ăn no đã chuẩn bị làm vài món chay nên mới quyết định. Hắn không hề biết rằng râu lớn vừa mới có được con mắt thứ ba có thể nhìn thấy ma từ một lão đạo sĩ cách đây vài ngày, nhưng trong đó có những điều cấm kỵ, chỉ cần đảm bảo không để cho những hồn ma lang thang phát hiện ra điều đó. Họ có thể nhìn ra sự thật, nếu không tai họa sẽ ập đến với bạn. Ngay khi con ma trẻ chuẩn bị cắn một miếng đậu phụ hầm, người đàn ông có râu giả vờ trượt tay và đánh rơi đậu phụ trên bàn. Con ma già ra hiệu. Con ma trẻ đang do dự không muốn dùng ma che nữa, không ngờ người đàn ông có râu đột nhiên đứng dậy, tự nhủ trong bụng khó chịu, muốn rút ra một dương vật to lớn. Cảm giác có gì đó tanh, ma già liền duỗi ra chân để kiểm tra người đàn ông có râu, sau đó nói dối về đôi chân bị bong gân của mình và nhảy lên nhân cơ hội bỏ chạy. Nhưng vào lúc này, con ma già nhìn thấy vô số người và ma trở nên nghi ngờ, người đàn ông có râu chạy hơn 10 dặm. Trong một hơi thở. Ngay khi anh ta chuẩn bị dựa vào tường và thở phào nhẹ nhõm, một cái đầu ma khổng lồ đột nhiên xuất hiện trên tường, điều này khiến người đàn ông có râu tức giận. Ông già tức giận đến mức cười toe toét với ông ta, tưởng rằng người đàn ông có râu có thể nhìn thấy rõ mình nhưng lại giả vờ không nhìn thấy, ông ta chỉ đang tự lừa dối mình mà thôi. Ông ta cho rằng khi con trai ông ta đến mộ vào dịp lễ Thanh Minh, ông ta đã đốt báo để lấy tiền. Chính mình, khiến người cha của mình chết trong âm phủ. Làm sao tôi có thể mua những thỏi vàng, nến và ăn chúng? Con ma già nghĩ thầm rằng mình không nỡ dạy con trai của ma một bài học bằng cách đi xuống mộ và đốt báo để đánh lừa ma. Tại sao hắn không thể giết người để trút giận? Sau khi con ma già véo bộ râu lớn, một thuận nghĩa xuất hiện trong một đống đầy quan tài, nằm đây đó. Người chết bắt đầu cử động kỳ lạ, người đàn ông có râu cực kỳ sợ hãi cố gắng trốn thoát, không ngờ con ma già đã chặn cửa, hắn tuyệt vọng, hoảng sợ chạy lên tầng 2, không ngờ xác chết ở đây lại càng hung dữ hơn. Mỗi tấm ván quan tài không thể giữ họ lại. Bằng cách này, người đàn ông có râu đã bị ma chơi sống suốt đêm cho đến khi gà trống gáy, và anh ta bất đắc dĩ dọa nó ra. Điều cấm kỵ khủng khiếp khi mở con mắt thứ ba là cho đến nay khi bạn nhìn con ma và để nó nhận ra rằng bạn có thể nhìn thấy nó sẽ luôn ám ảnh bạn. Vậy nếu tôi mở con mắt thứ ba cho bạn, bạn muốn gặp ai nhất?